án á, mà anh chị tìm kiếm một lô đất á, mà không ngập lụt á, thì chỉ có lô đất này thôi quý anh chị ạ. Hiện tại em Sơn đang đứng tại lô đất ở Thanh Hà, Hội An. Và đấy là lô đất mà em Sơn muốn giới thiệu cho quý anh chị đây. Ngang 7, dài 25, tổng diện tích là 175 m² đấy anh chị. Một lô đất đẹp như thế này á quý anh chị có thể kinh doanh mọi loại hình như homestay, villa, căn hộ và về ở cũng rất tuyệt vời nha quý anh chị. Và có một điều đặc biệt là dự án này đã có sẵn sổ ngay dành cho anh chị đấy nhá. Thì có thể thấy này, đường ở đây này rộng 20m5 này, 10m5 này, 7m5 này. Và sau lưng em Sơn đấy là công viên cây xanh và hồ bơi điều hòa cực kỳ thông thoáng và mát mẻ dành cho quý anh chị sinh sống tại đây luôn. Anh chị hãy cùng em Sơn tìm hiểu về dự án này nhá.